chào quý vị và các bạn. Minh Thu rất là vui khi được đồng hành cùng với quý vị và các bạn trong các bản tin. Chúng tôi, những người làm chương trình, sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất, nóng nhất và chính xác nhất về tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn ra trong và ngoài nước. Và trong bản tin chính ngày hôm nay sẽ có những tin tức gì đáng chú ý và nổi bật nhất. Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng đón xem. Nước mắt người làm quan. Nhà tôi trong quy hoạch treo. Nước mắt người làm quan. Những giọt nước mắt của ông Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã gây nhiều cảm xúc trái chiều. Chê bai, dè bỉu có, trách cứ, cảm thông có, cũng không thiếu những cảm giác tiếc nuối cho đoạn cuối một đời người đã ít nhiều tạo được ấn tượng trong công việc, từng có các phát biểu lôi cuốn, chất giọng hùng biện. Nói lời sau cùng, ông Nguyễn Thành Tài đã khóc nghẹn gửi lời xin lỗi đến mẹ và toàn thể người dân Thành phố Hồ Chí Minh. Ai cũng có mẹ, có cha, có người thân, bạn bè, có những tình cảm đời thường. Thật tiếc cho ông, giá như, nhưng cuộc đời không thể giá như. Không gian trước mặt chúng ta thì ba chiều mênh mông, đủ để cho chúng ta cân nhắc, ứng xử, hành động đúng. Còn thời gian chỉ có một chiều, qua rồi không thể quay đầu. Hai chữ giá như không còn kịp cho ông Nguyễn Thành Tài, vừa lãnh án 8 năm tù, người đã 68 tuổi xế chiều, có mẹ già 97 tuổi không biết bao giờ ra đi, giống như ngọn đèn sắp tắt. Cũng không khác nhiều những lời nói sau cùng của người làm quan sau khi ngã ngựa, vướng vòng lao lý. Sau những tiếng cười, câu kết uy lực của những người làm quan trong các buổi họp là những giọt nước mắt đời thường của họ trước phiên tòa. Cựu Trung tướng Công an Phan Văn Vĩnh, cựu Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát đầy quyền lực, chậm chạp cầm khăn lau nước mắt, tỏ ra hối hận việc mình làm. Trịnh Xuân Thanh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang, ra tòa sụt sùi gọi xin các bác lãnh đạo tha thứ. Và còn nhiều nữa nước mắt người làm quan. Từ người quyền thế hét ra lửa lúc đương thời, giữ trọng trách trong tổ chức đảng, chính quyền, đoàn thể. Mỗi lời phát ra là từng, là bông, là hoa, là tiền bạc, quyết định cơm áo gạo tiền, số mệnh của bao người, thì lại sụt sùi, sướt mướt khi tòa giảm án. Không thể phủ nhận, có những người vướng vòng lao lý vì một mớ trách nhiệm không rõ ràng. Cơ chế kiểm soát quyền lực không nghiêm, dễ dẫn đến lạm quyền, lộng quyền, có nhiều quy định, kiểm tra, báo cáo, kiểm điểm, nhưng vẫn tồn tại các lỗ hổng pháp luật mà nếu không có nó, người ta khó lợi dụng, kiếm trác, rồi vướng vào tù tội. Nhưng trước tiên, phải chỉ đúng việc, gọi đúng tên, vạch đúng mặt, tuyên án đúng người, đúng tội. Những người làm quan trở thành tội phạm, trước tiên là do cá nhân thiếu rèn luyện, thiếu tu dưỡng đạo đức, ham lợi cá nhân. Mỗi cán bộ, đặc biệt là cán bộ lãnh đạo, ngay khi được giao quyền, nắm quyền, phải thấy, chớ không thể khi đứng trước vành móng ngựa mới nhìn thấy. Nói thẳng, người hùng của hôm qua chưa hẳn là người hùng. Người tốt của hôm nay và ngày mai nếu không biết rèn luyện, không ngừng phấn đấu, cuộc chiến trước kẻ thù giấu mặt vô cùng phức tạp, cực kỳ gay cấn, một mất một còn vẫn còn đang tiếp diễn. Những phiên tòa xử người làm quan dù không khỏi đau lòng, khó tránh xúc cảm trước tình người, nhưng với tội phạm cần được xử lý đúng người, đúng tội, đúng pháp luật là mối quan tâm của toàn xã hội. Điều đó không chỉ nghiêm trị mà còn có tác dụng giáo dục, răn đe cán bộ công chức một cách nghiêm khắc. Và điều quan trọng nhất là phải ngày càng ít đi, hay đến khi nào đó không còn những cảnh sụt sùi khóc lóc trước tòa, để không tiếc thầm lẩm bẩm giá như của người làm quan. Nhà tôi trong quy hoạch treo. Nhà tôi trong quy hoạch treo đã gần 20 năm. Năm 2004, thành phố Hải Phòng công bố quy hoạch về một con đường tên là đại lộ 13 tháng 5. Một đại lộ được đặt theo ngày giải phóng Hải Phòng. Nhìn trên bản đồ quy hoạch, nó có một dải phân cách to như công viên, nối thẳng từ đường Lạch Tray ra đến Lê Hồng Phong, rồi đi sang Đông Hải. Ở đoạn qua hồ An Biên, đại lộ ấy tách thành hai cây cầu điệu đà. Đó có thể sẽ là một tuyến đường nội thị đẹp nhất nhì Việt Nam nếu được xây xong. Nhà mẹ tôi nằm trên con đường đó, căn nhà tôi đã lớn lên, căn nhà mà tôi chưa bao giờ hiểu tại sao mẹ tôi xây được với đồng lương viên chức của mình. Rồi nó trở thành nơi bà gồng gánh số phận của bao nhiêu con người trong gia đình, chứa đựng yêu thương và buồn tủi của mẹ con tôi suốt 2 thập niên.
Đại lộ 13 tháng 5, đường Lạch Tray Hồ Đông đã nằm trên giấy suốt 18 năm qua. Nhưng điều chỉnh quy hoạch không bỏ con đường đó đi, mà với người dân như tôi, như thể là một biện pháp xóa nháp để hợp lý hóa sự bê tha. Nếu một người quan liêu nhìn vào giấy tờ, anh ta sẽ thấy nó mới chỉ nằm trên bản đồ từ năm 2013 thôi. Từ năm 2013 đến nay, kể cũng nhiều nhưng chưa nhiều lắm. Chúng tôi, những người dân thì không bao giờ quên nó đã nằm nó bao lâu. Từ năm 2004, cuộc đời chúng tôi đã đỉnh đốn gần 2 thập kỷ vì cái nhà là phần lớn phép tính kinh tế của một đại gia đình. Mẹ tôi đã già đi, tôi cũng sắp già đi. Tôi muốn đón bà lên Hà Nội với cháu, nhưng tôi chỉ là một người viết. Tôi không thể nói thích thì mua nhà Hà Nội cho bà thì mua. Giá trị chênh lệch giữa một cái nhà với một cái nhà trong quy hoạch lớn không thể tưởng tượng nổi với hầu hết người dân. Cái bản đồ quy hoạch đó hủy hoại mọi tính toán của gia đình tôi, và qua đó hủy hoại cuộc đời mà đáng ra chúng tôi có thể đã được sống. Tuần trước tại Quốc hội, các đại biểu lại một lần nữa nêu ra vấn đề quy hoạch treo và đề nghị có hướng xử lý. Theo các đại biểu, một quy hoạch cần có thời gian triển khai. Nếu không thể triển khai sau 3 hoặc 5 năm thì cần hủy bỏ, xử lý những người có trách nhiệm. Đó là một logic hiển nhiên mà ai cũng nhìn thấy. Không làm được, tốt nhất là hủy bỏ, trả lại cuộc sống bình thường cho người dân. Bao giờ đủ điều kiện triển khai thì làm luôn, đưa ra phương án giải phóng mặt bằng, đền bù cho mẹ con tôi mạch lạc tính lại bài toán cuộc đời. Còn bây giờ thì hủy đi. Trong các buổi họp như ở Quốc hội, hậu quả của quy hoạch treo thường được chỉ mô tả là gây lãng phí nguồn lực xã hội, giảm niềm tin của người dân với chính quyền. Mấy chữ đó không diễn tả được hết sự cay đắng của hàng vạn con người. Quy hoạch treo tước đi quyền mưu cầu hạnh phúc theo nghĩa trọn vẹn của nó. Giảm niềm tin chỉ là một khía cạnh, tôi mất những thứ thiêng liêng hơn. Có gì đó bi hài khi con đường trên giấy đó được gọi là đại lộ 13 tháng 5. Đó từng là một ngày tôi yêu. Tháng 5 và ngày 13 tháng ấy với người Hải Phòng rất quan trọng. Ngày 13 tháng 5 năm 2010, tôi còn rủ một cô gái mới quen đi chơi nhân ngày giải phóng Hải Phòng. Hôm đó tôi đã rất vui và còn nhớ mình đã ngắm nhìn một cảnh phượng vĩ trong khung cửa sổ qua vai cô gái đó. Con trai chúng tôi giờ đã gần 10 tuổi, còn đại lộ 13 tháng 5 trong tôi giờ gợi ra một sự bất mãn. Trước một nỗi đau trong đời, con người ta thường có hai lựa chọn, nhẫn nại chờ đợi nó qua đi hoặc đương đầu. Nhưng người dân An Đà, Đông Khê và Đông Hải như mẹ con tôi đã nhẫn nại suốt 18 năm. Cũng có lúc tôi buồn bã và nghĩ rằng mình có thể làm gì không trong tư cách một người làm báo. Nhưng rồi tôi im lặng. Những bài báo viết về quy hoạch ở quận Ngô Quyền đã xuất hiện từ hơn một thập kỷ trước, từ tận thế hệ của những đàn anh trong nghề mà giờ đầu đã bạc. Tôi chọn sự chịu đựng. Tôi cặm cụi đi viết chuyện khác, những chủ đề được đặt hàng với hy vọng rằng mình có thể bù đắp được những phép tính đã bị con đường trên giấy xé toạc. Tôi vẫn muốn đón bà lên Hà Nội, tôi đành tự đi nhặt nhạnh từng các bạc để làm việc đó. Còn cái nhà cứ để đó, chờ chính quyền nhón tay. Cái nhà mà mẹ tôi đã xây lên bằng tất cả sự chăm chỉ và khả năng chịu đựng những nỗi đau phi thường, giờ không phải là tài sản. Dù tôi không phải người gây ra, nhưng tôi đành tự sửa chữa. Tôi gác lại những mơ tưởng khác, gác lại những đóng góp khác tôi có thể làm cho cuộc đời, để giải cái bài toán hóc búa do chính quyền thành phố Hải Phòng đưa ra. Bởi vì tôi đã đi và nhìn thấy quá nhiều người quyết định rằng họ sẽ đương đầu. Họ, những người dân khiếu nại các vấn đề liên quan đến đất đai. Có một chân dung rất quen thuộc mà hầu hết những người làm báo đều có thể kể cho bạn. Họ nói chuyện như được lập trình bằng các mốc ngày tháng, các công văn, các nghị định, các trích dẫn phát biểu của lãnh đạo trong các buổi tiếp xúc cử tri. Họ sẽ bày ra trước mặt bạn một chiếc cặp đầy tài liệu photo, dày nửa găng tay và say sưa giải thích về nội dung của từng tờ một. Giọng nói của họ đầy năng lượng, nhưng bạn không nhìn thấy ở đó một con người đang sống nữa. Cuộc sống và linh hồn đã bị tước đi theo một cách nào đó. Và điều quan trọng nhất, những con người như thế rất hiếm khi tạo ra sự thay đổi. Bởi vì những quy hoạch treo thực chất thường là sự bế tắc trong cuộc đấu tranh nội bộ của chính những người có trách nhiệm. Nếu chính hệ thống còn không tự giải quyết được, người dân thấp cổ bé họng làm thế nào? Như đại lộ 13 tháng 5, một vị lãnh đạo Hải Phòng trước đây đã từng đòi xử lý hình sự những người chịu trách nhiệm về nó. Đến nay chưa thấy kết quả gì. Chúng tôi chọn sự chịu đựng. Gia đình tôi vẫn còn có thể tự tính toán, chưa đến mức bế tắc. Có lẽ nhiều hàng xóm của chúng tôi không được may mắn đó. Tôi chẳng bao giờ dám hỏi hay dám đào sâu vào câu chuyện của đại lộ 13 tháng 5. Bây giờ viết ra,
không phải để tranh đấu cụ thể cho một cái quy hoạch của quận Ngô Quyền, Hải Phòng. Mọi chuyện cứ như vậy đi, tôi lựa chọn tự xoay sở rồi. Nhưng làm thế nào để bi kịch đó có thể dừng lại, hoặc ít nhất không tái hiện ở khắp đất nước, với những con người bế tắc hơn mẹ con tôi rất nhiều. Hiện tại chỉ có một kịch bản, đó là một hoặc rất nhiều người dân quyết định lên tiếng, cầm lấy micro trong các buổi tiếp xúc cử tri, lưu cữu trong nhà đầy giấy tờ photo và sống một cuộc đời của một nhà khiếu nại. Nhưng có lẽ thỉnh thoảng lắm mới có một nhóm cư dân gây đủ chú ý, với cái giá nào thì không ai tưởng tượng được. Có còn cách nào mang tính hệ thống và hiệu quả hơn không? Thực sự điều chỉnh luật, bắt người có trách nhiệm phải thực sự chịu trách nhiệm, hủy bỏ những quy hoạch không triển khai được sau vài năm, không treo chiếc gì nữa. Quý vị thân mến, và phần thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin chính trong ngày hôm nay của chúng tôi. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm, theo dõi và đồng hành cùng với Thời sự TV24. Quý vị hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách là nhấn đăng ký kênh, theo dõi, chia sẻ và để lại những ý kiến phản hồi của mình dưới phần comment. Xin chào và hẹn gặp lại!